tuần trước, từng trận bão lũ dữ tợn đã đổ bộ vào Trung Quốc. Những tưởng rằng đất nước này chỉ quay cuồng trong việc chống chọi và khắc phục thiên tai. Thế nhưng Trung Quốc lại có thể biến nguy thành cơ, tận dụng thế trận khắc nghiệt tự nhiên của bão lịch sử để đưa binh lực huấn luyện sẵn sàng cho mọi cuộc chiến. Trước sức ép ngày càng lớn mạnh từ bên kia eo biển, Đài Loan cũng đã liên tục trang bị khí tài phủng. Đáng chú ý, Đài Loan lại bất ngờ để lộ thông tin về chương trình huấn luyện quân sự đặc biệt với Mỹ. Sau thời gian tạm tê liệt mọi kế hoạch vì ảnh hưởng dịch bệnh, cuộc tập trận thực chiến Hán Quan thường niên ở Đài Loan cũng sẽ tái khởi động vào tháng 9. Trung Quốc không chỉ có đơn lẻ một đối thủ đang mai dũa khí tài và binh lực, mà trên trường quốc tế, Bộ Tứ Kim Cương do đại kình địch Hoa Kỳ dẫn đầu đã sắp họp thượng đỉnh và tập trận răn đe Trung Quốc. Với riêng Ấn Độ, những giao tranh và bất đồng chưa ngã ngũ tại vùng biên giới Ấn Trung, thì biển cả lại có khả năng sẽ trở thành mặt trận đối đầu mới của hai nước, khi Ấn Độ tuyên bố sẽ triển khai lực lượng đặc nhiệm trên Biển Đông. Trong lúc này, Trung Quốc vừa cảnh báo cứng rắn, vừa kêu gọi hợp tác quân sự với Anh. Những tin tức đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Giữa khủng hoảng chất chồng, Triều Tiên ra điều kiện để tái đàm phán với Mỹ. Mỹ-Israel quyết bảo vệ an ninh khu vực sau vụ tấn công tàu hàng. Tổng thống đắc cử Iran tuyên bố sẽ từng bước dỡ bỏ lệnh trừng phạt của Mỹ. Chương trình tị nạn thứ hai dành cho người Afghanistan của Mỹ còn nhiều thách thức. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 4 tháng 8 ngay sau đây. Trong tuần trước, Trung Quốc đã phải đối mặt liên tiếp với những trận bão lũ lịch sử, gần như là nghìn năm có một, khiến hàng triệu người dân phải vật lộn với sóng nước hoặc phải sơ tán. Thế nhưng một thông tin mới được công bố cho thấy quân đội Trung Quốc lại coi đây là cơ hội nghìn năm có một, chuyển bão dữ thành kịch bản để rèn luyện. Theo Hoàn Cầu Thời báo, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã nắm bắt cơ hội luyện tập và tổ chức các trận đánh giả bằng máy bay chiến đấu trong bối cảnh giông bão lớn và tầm nhìn thấp, khi bão Infa đổ bộ 2 lần vào tỉnh Chiết Giang, miền đông Trung Quốc tuần trước. Các nhà phân tích quân sự cho rằng đây là động thái nhấn mạnh về khả năng sẵn sàng chiến đấu của POA trong mọi điều kiện thời tiết. Trong cuộc tập trận, một số máy bay chiến đấu J-10 và Su-30 thuộc Lữ đoàn Hàng không của Hải quân Bộ Tư lệnh Quân khu phía đông của POA đã cất cánh từ một sân bay ở phía đông Chiết Giang, chia thành các đội màu xanh và màu đỏ, tiến hành một cuộc tập trận đối đầu. Báo cáo của Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV cho thấy tầm nhìn xa bị giảm sút do các máy bay chiến đấu của cả hai đội di chuyển trong mây và sương mù. Thế nhưng mục tiêu vẫn phải cố gắng chiếm lấy các vị trí có lợi. Hải quân POA tiết lộ thêm, cuộc diễn tập kéo dài từ 11 giờ sáng đến 7 giờ tối, được tổ chức trong điều kiện thời tiết phức tạp nhằm kiểm tra kỹ thuật bay, chiến thuật chiến đấu và khả năng đối phó với các tình huống khẩn cấp và rủi ro cao của phi công. Nó cũng thách thức các nhân viên mặt đất chịu trách nhiệm hỗ trợ và bảo trì hậu cần để mọi máy bay chiến đấu có thể xuất kích trong điều kiện tốt nhất. Theo Hoàn Cầu Thời báo, đây không phải là lần đầu tiên POA tổ chức các cuộc tập trận bằng máy bay chiến đấu trong bối cảnh thời tiết khắc nghiệt trong năm nay. Vào tháng 3, các máy bay chiến đấu bao gồm máy bay chiến đấu J-11 và máy bay vận tải Y-8 thuộc một trung đoàn hàng không trực thuộc lực lượng không quân POA đóng trên sa mạc đã bắt đầu các bài tập bay bất chấp bão cát nghiêm trọng. Tương tự như một cơn giông bão, các máy bay gặp phải tầm nhìn thấp và những thách thức đối với hoạt động bảo trì mặt đất. Các chuyên gia cho biết, bằng cách tổ chức các cuộc tập trận thử sức trong các điều kiện thời tiết phức tạp khác nhau, POA sẽ có thể sẵn sàng phòng thủ trước các cuộc tấn công bất ngờ của đối phương hoặc chủ động khơi mào một cuộc chiến cùng lúc với thách thức từ mẹ thiên nhiên nhằm vào đối thủ khi cần thiết. Trong lúc đó, phía Đài Loan, hòn đảo luôn nhận được những thông điệp răn đe mỗi ngày từ Trung Quốc, vẫn âm thầm trang bị những loại khí tài khủng từ sự hậu thuẫn của Hoa Kỳ. Thậm chí đi kèm theo những đơn hàng như hệ thống tên lửa phòng không Patriot sẽ có thêm các dịch vụ hậu cần, mà theo đó các chuyên gia Mỹ sẽ trực tiếp đến Đài Loan để tiến hành huấn luyện và hỗ trợ các cuộc thử nghiệm tên lửa. Có nguồn tin còn cho biết, Mỹ đã cử nhân viên tham gia nhiều nhiệm vụ khác nhau, bao gồm hỗ trợ huấn luyện lực lượng Đài Loan, thử nghiệm vũ khí bán cho hòn đảo và quan sát các cuộc tập trận của Đài Loan. Tuy nhiên, Bắc Kinh đã nhiều lần cảnh báo Washington không nên tiếp xúc chính thức với Đài Bắc và cung cấp vũ khí cho hòn đảo này. Do vậy, những chuyến thăm của các chuyên gia Mỹ đến hòn đảo đã không được xác nhận một cách chính thức trước lo ngại Trung Quốc sẽ nổi cơn thịnh nộ. Thế nhưng, trong báo cáo kiểm toán năm tài chính 2020 của Đài Loan vừa đăng mới đây, đã vô tình tiết lộ một khoản ngân sách 14,15 triệu đô la Mỹ được dùng để chi trả cho các hoạt động của những chuyên gia và quan chức Mỹ tới hòn đảo để hỗ trợ không quân và các cơ quan khác trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2022. Điều đó có nghĩa là Mỹ đã cử nhân sự vào năm 2019, 2020 và trong năm nay, sau đó sẽ tiếp tục hoạt động này trong ít nhất một lần nữa vào năm tới.
Ngoài ra, theo thống kê, bất chấp thái độ không hài lòng từ Trung Quốc, Mỹ đã bán ít nhất 400 tên lửa Patriot cho Đài Loan kể từ năm 1997, giúp hòn đảo này lần đầu tiên có được 3 hệ thống Patriot Advanced Capability 2 vào thời điểm đó. Phía Mỹ cho rằng các thỏa thuận được thực hiện phù hợp với đạo luật quan hệ Đài Loan, trong đó cam kết Mỹ duy trì quan hệ không chính thức với hòn đảo, nhưng vẫn cung cấp thiết bị phòng vệ cho Đài Bắc. Vào tháng 4, lực lượng không quân Đài Loan tiết lộ rằng họ đã hỏi mua thêm tên lửa đánh chặn nâng cao khả năng phân đoạn tên lửa Patriot 3, PAC-3 từ Mỹ với tầm bắn xa hơn và độ chính xác cao hơn để chống lại mối đe dọa ngày càng tăng từ bên kia eo biển Đài Loan. Theo lực lượng không quân, các tên lửa sẽ được chuyển đến hòn đảo vào năm 2025 hoặc 2026 và triển khai vào cuối năm 2026. Về phía Trung Quốc, không chỉ dừng lại ở những lời cảnh báo mà nước này đã công bố các biện pháp trừng phạt đối với những công ty Mỹ bán vũ khí cho Đài Loan, mặc dù không rõ họ đã thực hiện hình thức nào. Cũng tại Đài Loan, cuộc tập trận bắn đạn thật Hán Quang thường niên bị dời lại vì ảnh hưởng dịch Covid-19 đã được lên lịch tổ chức dự kiến vào tháng 9 tới. Một nguồn tin quân sự từ Đài Loan cho biết, tham gia tập trận sẽ có các máy bay chiến đấu thực hành cất cánh khẩn cấp và hạ cánh trên các đường cao tốc công cộng. Theo Focus Taiwan, cuộc tập trận Hán Quang là cuộc tập trận lớn của hòn đảo, được tổ chức thường niên bắt đầu từ năm 1984 dưới hình thức diễn tập bắn đạn thật và mô phỏng một cuộc chiến tranh thực tế trên máy tính nhằm kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu của Đài Bắc khi đối mặt với một cuộc tấn công tiềm tàng ngày càng có khả năng tiến gần hơn từ Bắc Kinh. Trước đó, dự kiến cuộc tập trận sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 7 năm nay và kéo dài trong 5 ngày, thế nhưng kế hoạch đã bị hoãn lại vì ảnh hưởng của dịch bệnh. Một nguồn tin quân sự nói với CNA hồi đầu tuần rằng, Cơ quan Quốc phòng Đài Loan đã ấn định ngày tạm thời cho các cuộc tập trận bắn đạn thật sắp tới là từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 9. Đáng chú ý, cuộc tập trận Hán Quang năm nay sẽ tạo ra một cơ hội diễn tập lần đầu trên đoạn đường được xây dựng riêng ở huyện Bình Đông, để đáp ứng các cuộc hạ cánh và cất cánh khẩn cấp của máy bay phản lực quân sự trong trường hợp xảy ra chiến tranh. Cuộc diễn tập sẽ mô phỏng một kịch bản, trong đó có các sân bay và đường bay quân sự lẫn dân sự của Đài Loan bị hư hại nghiêm trọng do hỏa lực của đối phương và các máy bay phản lực phải hạ cánh trên đường cao tốc. Những đoạn đường được xây dựng với mục đích tương tự lần lượt nằm ở huyện Đài Nam, huyện Chương Hóa và huyện Gia Nghĩa ở Đài Loan. Hải quân 4 nước thuộc Liên minh Bộ Tứ Kim Cương, Mỹ, Nhật, Úc và Ấn Độ sẽ sớm tái khởi động cuộc tập trận chung thường niên Malabar ở Tây Thái Bình Dương, theo chính phủ Ấn Độ vừa thông báo hôm 2 tháng 8. Cuộc diễn tập nhằm tăng cường khả năng hợp tác, thắt chặt an ninh, sẵn sàng ứng phó với những động thái tăng cường quân sự của Trung Quốc trên khắp vùng biển châu Á-Thái Bình Dương. Năm ngoái, cuộc tập trận Malabar của Bộ Tứ Kim Cương được tổ chức ở Vịnh Bengal và Biển Ả Rập. Mặt khác, Ấn Độ cũng sẽ tiến hành nhiều cuộc tập trận song phương với 4 nước Đông Nam Á trên Biển Đông. Hải quân Ấn Độ đang bắt đầu triển khai lực lượng hùng hậu tham gia vào nhiều cuộc diễn tập trong khoảng 2 tháng tới. Theo Kyodo News, chính phủ Ấn Độ đang bày tỏ thái độ sốt sắng, muốn hợp tác quân sự với các quốc gia thân thiện nhằm đảm bảo duy trì hòa bình và ổn định khu vực. Ngoài ra, New Delhi cũng muốn thúc đẩy một cuộc họp thượng đỉnh giữa 4 nền dân chủ lớn về vấn đề phát triển khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, dự kiến tổ chức ở Mỹ vào cuối tháng 9. Như đã nói, Ấn Độ đã lên kế hoạch triển khai rầm rộ hàng loạt cuộc diễn tập trong 2 tháng tới với các nước Đông Nam Á ở Biển Đông. Để chuẩn bị cho kế hoạch này, Ấn Độ thông báo đã triển khai một lực lượng đặc nhiệm của hạm đội Hải quân phía Đông, bao gồm một tàu khu trục tên lửa dẫn đường Ranvijay, tàu khu trục hạng nhẹ mang tên lửa dẫn đường Shivalik, tàu hộ tống chống ngầm Kasmat và tàu hộ tống mang tên lửa dẫn đường Kora. Trong một tuyên bố hiếm hoi, Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết việc triển khai này nhằm làm nổi bật tầm hoạt động, sự hiện diện hòa bình và tình đoàn kết với các nước Đông Nam Á, nhằm đảm bảo trật tự tốt trong khu vực hàng hải. Các nước Đông Nam Á nằm trong hành trình ghé thăm và luyện tập của hạm đội Ấn Độ, bao gồm Malaysia, Việt Nam, Philippines, Singapore, Indonesia và Úc. Những quyết định mới nhất này của Ấn Độ đã đi ngược lại với nhận định của các nhà phân tích trong nước, khi cho rằng New Delhi sẽ không nỗ lực để khẳng định sự hiện diện của mình trong lĩnh vực hàng hải, vì rất nhiều tiền đã được phân bổ để đảm bảo biên giới trên bộ với Trung Quốc. Mới đây, nhân kỷ niệm 94 năm thành lập quân đội Trung Quốc POA, Đại sứ Trung Quốc ở Anh, ông Zheng Zheguang đã có bài viết vừa răn đe vừa kêu gọi hợp tác quân sự giữa hai nước. Cụ thể, ông Zheng cho rằng quân đội Trung Quốc và Anh nên tăng cường đối thoại, trao đổi và tin tưởng lẫn nhau. Mối quan hệ giữa hai nước đang đứng trước bước ngoặt lịch sử quan trọng, đòi hỏi phải tập trung hợp tác và xử lý phù hợp những điểm khác biệt. Ông Zheng nhấn mạnh, POA đã luôn thể hiện ý chí quyết tâm, sự tự tin và năng lực đối phó với mối đe dọa hay thách thức từ nước ngoài. POA đang ngày càng hiện đại hóa để trở thành lực lượng vũ trang tầm vóc quốc tế, nhờ đó có thể bảo vệ chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển của Trung Quốc.
Tuyên bố của Trung Quốc đưa ra trong bối cảnh các chiến hạm Hải quân Anh và đồng minh Mỹ gần đây tiến hành nhiều chiến dịch tự do hàng hải, thách thức yêu sách chủ quyền biển phi lý của Bắc Kinh. Một sự kiện khác đánh dấu thế đối đầu giữa lực lượng hải quân hai nước, đó là Trung Quốc từ ngày 26 đến 29 tháng 7 đã tiến hành tới 2 đợt diễn tập ngoài khơi tỉnh Quảng Đông, trong lúc nhóm tác chiến tàu sân bay Anh Queen Elizabeth đang huấn luyện chung với Singapore ở Nam Biển Đông. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace hồi tháng 4 từng khẳng định nhóm tác chiến Queen Elizabeth sẽ dương quốc kỳ của một nước Anh toàn cầu, thể hiện sức ảnh hưởng và báo hiệu sức mạnh của chúng tôi. Triều Tiên muốn được dỡ bỏ các lệnh trừng phạt quốc tế đối với nhiên liệu và các nhu yếu phẩm khác trước khi tái khởi động các vòng đàm phán phi hạt nhân hóa với Mỹ. Thông tin này do ông Ha Tae-kyung, thành viên Ủy ban Tình báo Quốc hội Hàn Quốc vừa công bố. Trước đó, các nghị sĩ Hàn đã nhận được báo cáo chi tiết của ông Park Ji-won, giám đốc cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc NIS. Theo báo cáo, Triều Tiên còn yêu cầu giảm nhẹ biện pháp cấm vận đối với hàng xa xỉ phẩm, bao gồm rượu và áo vest, những thứ không chỉ phục vụ cho nhu cầu của nhà lãnh đạo Kim Jong-un mà cho cả giới tinh hoa Bình Nhưỡng. Báo cáo của Mật vụ Hàn Quốc đưa ra vào một tuần sau khi hai miền Nam Bắc Triều nối lại đường dây nóng mà Bình Nhưỡng đã đình chỉ trong suốt hơn một năm qua. Đây là dấu hiệu đầu tiên cho thấy Triều Tiên sẵn sàng hơn với các nỗ lực tái đàm phán. Tuy nhiên, truyền thông nhà nước Triều Tiên chưa đưa ra bất kỳ thông tin nào về yêu cầu dỡ bỏ lệnh cấm. Được biết, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã ban hành hàng loạt biện pháp trừng phạt với Triều Tiên vì theo đuổi chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc cũng có những lệnh trừng phạt riêng lẻ đối với quốc gia của nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Triều Tiên từ năm 2006 đã tiến hành 6 cuộc thử nghiệm hạt nhân và thử nghiệm các tên lửa đủ sức vươn đến Mỹ. Dù vậy, từ năm 2017 đến nay, họ chưa tiến hành thử vũ khí hạt nhân hay loại tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có tầm bắn xa nhất. Triều Tiên đang đứng trước những bước ngoặt lớn của thời cuộc. Theo nghị sĩ Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên có nhu cầu bức thiết được viện trợ khoảng 1 triệu tấn gạo vì thiếu hụt lương thực do thiên tai dịch bệnh. Ngay cả khi quốc gia này mở kho dự trữ chuẩn bị cho chiến tranh, thì họ cũng không thoát khỏi một cuộc khủng hoảng thực phẩm. Nguồn tin từ tình báo Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên đang dần cạn kiệt lương thực, đang phụ thuộc vào khoảng 400.000 tấn vụ mùa hè, bao gồm lúa mạch và khoai tây vừa thu hoạch. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc hồi tuần trước cho rằng nền kinh tế Triều Tiên năm 2020 đã sụt giảm nghiêm trọng nhất trong vòng 23 năm qua. Điều đó khiến Bình Nhưỡng sẵn sàng hơn trong việc đàm phán với Mỹ để được nới lỏng trừng phạt. Thế nhưng các kế hoạch tập trận Mỹ-Hàn có thể khiến giới chức Triều Tiên tức giận và làm phức tạp hơn nỗ lực phi hạt nhân hóa. Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ CENTCOM mới đây cho biết, tư lệnh Kenneth Frank McKenzie vừa có cuộc điện đàm với tướng Aviv Kohavi, Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel IDF. Các tướng lĩnh hàng đầu hai nước đã thảo luận sâu sắc về vấn đề an ninh khu vực và thống nhất cần tăng cường hợp tác quân sự giữa Mỹ với Israel. Cuộc họp diễn ra khi Trung Đông có nguy cơ chứng kiến căng thẳng leo thang giữa hai kẻ thù truyền kỳ là Israel và Iran, sau sự kiện tàu hàng Mercer Street của Israel bị tấn công bằng máy bay không người lái ở ngoài khơi Oman, khiến 2 thủy thủ thiệt mạng. Mỹ, Anh và Israel cáo buộc Iran đứng đằng sau vụ việc. Thủ tướng Anh Boris Johnson còn cảnh báo Iran nên chuẩn bị đối mặt với hậu quả sau những gì đã gây ra. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz tuyên bố việc Iran hậu thuẫn tấn công tàu chở dầu là vi phạm luật pháp quốc tế và kích động căng thẳng. Bộ trưởng Gantz nói trước Quốc hội Israel sẵn sàng đáp trả ngay lập tức những hành động thái quá của Iran. Về phía mình, Iran đã lên tiếng bác bỏ mọi vai trò trong vụ tấn công. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh cho biết những tuyên bố của Anh, Mỹ là không có bằng chứng. Phát ngôn viên khẳng định, chúng tôi sẽ không bao giờ ngần ngại việc bảo vệ lợi ích an ninh, chủ quyền và sẽ đáp trả mạnh mẽ bất kỳ cuộc phiêu lưu quân sự nào của nước ngoài. Theo đó, cảnh báo Mỹ-Anh cần tránh nhúng tay vào mâu thuẫn ở Trung Đông. Trở lại với nội bộ Iran, Tổng thống đắc cử nước này Ebrahim Raisi hôm thứ Ba ngày 3 tháng 8 cho biết ông sẽ thực hiện những bước để dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt độc tài do Hoa Kỳ áp đặt sau khi giành được sự chấp thuận chính thức từ nhà lãnh đạo tối cao của đất nước để nhậm chức vào cuối tuần này. Theo Reuters, ông Raisi cũng hứa rằng sẽ cải thiện điều kiện sống của người dân Iran, vốn đã trở nên tồi tệ hơn kể từ năm 2018, khi Washington tái áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với Iran sau khi từ bỏ thỏa thuận hạt nhân. Vì Tổng thống đắc cử Iran nhấn mạnh sẽ không để cho nền kinh tế của Tehran bị ràng buộc bởi nước ngoài. Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân, Iran và 6 cường quốc đã đàm phán kể từ tháng 4 để khôi phục hiệp ước. Theo đó, điều khoản là Iran phải đồng ý hạn chế chương trình hạt nhân của mình để đổi lấy việc được giảm bớt các lệnh trừng phạt. Tuy nhiên, Iran cho biết họ chưa bao giờ tìm kiếm vũ khí hạt nhân và sẽ không bao giờ làm điều đó. Các quan chức Iran và phương Tây đều khẳng định vẫn còn những khoảng trống đáng kể để khôi phục hiệp ước. Vòng đàm phán gián tiếp thứ 6 giữa Tehran và Washington tại Vienna đã hoãn lại vào ngày 20 tháng 6 và các bên vẫn chưa thông báo khi nào sẽ nối lại.
Trước tình hình này, ông Raisi, người sẽ tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Iran vào thứ Năm ngày 5 tháng 8, dự kiến sẽ áp dụng cách tiếp cận đường lối cứng rắn trong các cuộc đàm phán tiếp theo ở Vienna. Được biết, bản thân ông Raisi cũng đang chịu các lệnh trừng phạt cá nhân của Mỹ vì cáo buộc vi phạm nhân quyền trong việc hành quyết hàng nghìn tù nhân chính trị năm 1998. Trong một diễn biến đáng chú ý khác, FBNC đã đưa tin về việc Mỹ sẽ triển khai chương trình tị nạn ưu tiên 2, có thể mở ra thêm cơ hội định cư tị nạn mới, giúp đỡ hàng nghìn người dân Afghanistan làm việc cho các dự án do Hoa Kỳ tài trợ, cũng như các tổ chức phi chính phủ và các hãng truyền thông có trụ sở tại Hoa Kỳ. Tuy vậy, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken mới đây cho biết, chương trình mới này sẽ đặt ra những thách thức đáng kể về ngoại giao, hậu cần và cả vấn đề quan liêu. Rất nhiều công việc khó khăn đã được thực hiện, nhưng thậm chí còn nhiều điều khó khăn hơn chờ đợi ở phía trước. Có một thách thức quan trọng về ngoại giao, hậu cần và quan liêu. Chúng tôi vô cùng coi trọng trách nhiệm của mình với các đối tác Afghanistan. Nỗi nghi ngại này được ông Blinken đưa ra trong một cuộc họp giao ban. Song song đó, Ngoại trưởng Mỹ cũng nhấn mạnh về việc quân nổi dậy Taliban đã thực hiện các hành động tàn bạo, là vô cùng đáng lo ngại và hoàn toàn không thể chấp nhận được. Theo Reuters, tình hình chiến sự ở Afghanistan đang gia tăng căng thẳng, với việc Taliban đang đẩy mạnh đánh chiếm các thủ phủ quan trọng của tỉnh. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã phải đối mặt với áp lực từ các nhà lập pháp và các nhóm vận động nhằm kêu gọi viện trợ cho những người Afghanistan có nguy cơ bị Taliban trả đũa vì liên kết với Mỹ trong cuộc chiến kéo dài 20 năm. Chương trình ưu tiên 2 áp dụng cho những người Afghanistan không đủ điều kiện cho chương trình thị thực nhập cư đặc biệt SIV, bao gồm thông dịch viên và những người khác từng làm việc cho chính phủ Hoa Kỳ và gia đình của họ. Cập nhật tình hình về chương trình tị nạn, một chiếc máy bay thứ hai chở thêm vài trăm người Afghanistan nộp đơn SIV đã đến Hoa Kỳ và sẽ tạm ở lại căn cứ quân sự Fort Lee ở Virginia của Mỹ. Các vụ ly hôn của hai tỷ phú giàu hàng đầu thế giới Jeff Bezos và Bill Gates đã làm tốn nhiều giấy mực của báo chí. Nhưng thời gian gần đây, bên cạnh ồn ào về hôn nhân, vợ cũ của hai tỷ phú công nghệ còn được chú ý bởi công tác từ thiện hào phóng và bài bản. Cụ thể, bà Melinda French là vợ cũ tỷ phú Bill Gates, cùng với bà Mackenzie Scott và gia đình nữ tỷ phú Lynn Scatterman đã chi khoảng 40 triệu đô la Mỹ tài trợ cho những dự án giành chiến thắng trong cuộc thi có tên Sự bình đẳng giới không thể trì hoãn. Kể từ khi bắt đầu tranh tài vào tháng 6 năm ngoái, cuộc thi vừa công bố danh sách 4 dự án chiến thắng, nhận được nguồn quỹ để tiến hành các hoạt động xã hội nâng cao quyền lợi nữ giới. Đầu tiên là dự án cải thiện quyền phụ nữ thông qua cơ sở hạ tầng chăm sóc sức khỏe. Tiếp theo là dự án thay đổi bộ mặt công nghệ, một sáng kiến giúp phụ nữ có nhiều cơ hội tiếp cận và thăng tiến trong lĩnh vực công nghệ vốn do nam giới thống trị. Một dự án khác là Girls lại hướng tới giúp đỡ nữ sinh được vào đại học và bắt đầu sự nghiệp thuận lợi hơn. Cuối cùng là dự án Phụ nữ bản địa định hình tương lai, một sáng kiến hỗ trợ các doanh nghiệp của phụ nữ Mỹ gốc bản địa. Khi trao tiền cho 4 dự án nói trên, bà Melinda French phát biểu, phản hồi tích cực của cuộc thi cho thấy chúng ta không hề thiếu những sáng kiến đột phá để đề cao quyền lợi của phụ nữ và trẻ em. Cùng nhau, chúng ta có thể phá vỡ các định kiến cổ hủ và nâng cao bình đẳng giới. Nữ tỷ phú Mackenzie Scott, vợ cũ của người sáng lập Amazon cũng cho biết, các dự án được trao thưởng đều là những cộng đồng rất mạnh mẽ. Họ xông pha và thể hiện quyết tâm mỗi ngày để giúp đỡ phụ nữ có được quyền lợi xứng đáng trong cuộc sống và sự nghiệp. Được biết, hậu ly hôn với tỷ phú Jeff Bezos, bà Mackenzie Scott đã chi hàng tỷ đô la làm từ thiện, giúp đỡ cộng đồng yếu thế và người bị ảnh hưởng trong dịch bệnh. Còn bà Melinda French cũng là nhà từ thiện nổi tiếng hàng đầu thế giới. Kết thúc bản tin hôm nay bằng những cập nhật mới nhất của cuộc sống ngoài không gian từ các phi hành gia. Theo Reuters, để có thể kiểm tra tình trạng thể chất, 3 phi hành gia của tàu vũ trụ Thần Châu 12 của Trung Quốc đã tự lấy mẫu máu của nhau trong không gian. Được biết, các xét nghiệm máu cần phải được thực hiện thường xuyên. 3 phi hành gia gồm Nhiếp Hải Thắng 56 tuổi, Lưu Bá Minh 54 tuổi và Thang Hồng Ba 45 tuổi. Với Nhiếp Hải Thắng là trưởng nhóm, sẽ làm việc trong mô đun lõi của trạm vũ trụ Thiên Cung trong 3 tháng. Trong suốt cuộc hành trình, họ vẫn phải tập thể dục, duy trì chế độ ăn uống lành mạnh và thực hiện khám sức khỏe định kỳ để giảm bớt ảnh hưởng của việc sống trong môi trường vi trọng lực. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng vi trọng lực làm suy yếu cả cơ và xương, trong khi sự suy yếu của cơ có thể đẩy nhanh sự suy yếu của xương. Tại khu vực tập thể dục của Thiên Cung, 3 phi hành gia có thể sử dụng máy chạy bộ, xe đạp quay và các dây đeo kháng lực để đốt cháy calo và tập luyện sức bền. Một chế độ ăn uống lành mạnh cũng đã được thiết kế cho các phi hành gia. Họ có thể chọn từ hơn 120 loại thực phẩm chất lượng cao và đảm bảo cả về độ ngon miệng. Vào ngày 17 tháng 6, Trung Quốc đã phóng tàu vũ trụ có phi hành đoàn Thần Châu 12, đưa 3 phi hành gia tới mô đun lõi của trạm vũ trụ Thiên Cung để thực hiện một sứ mệnh kéo dài 3 tháng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi.
Hãy đăng ký kênh và cập nhật những thông tin mới nhất cùng với chúng tôi trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!